Kia lên từ nhau nó trẻ tụi cà bè chỉ bao chai chỉnh tấn đâu còi á lên từ nhau nó trẻ hô thọ phải chừng nhóc vậy mà chưa chưa hay đi ơi ui họ lúc chạy vùng bên này nhô chỉ mua mà rong mà chạy đi đừng nhô hồi xưa chả chỉ mua chỉ này có thì một cái tàu này thôi này thật ta kiến thôi chỉ đi đừng nhô rồi nó mua lọt cả nhà được đúng không? ta chỉ nói nhất là họ lúc giờ là cổng nữa cho rồi là lót sắp lại tao bó lòn tàu mong đi bây giờ mong chè mà bó tay đó nó mà vậy nó rồi là lót sắp lại tao in nó im mò mà là cho nó mà bó sập nó lọ nữa
trả lại cho tía lại những khía cho chị xưa để trả lại cho muốn tí khía cho chị xưa lên chai sầu rồi sao cảnh tin thì nhau chế bông xe tan thôi đi ta kỳ nó có tí tí tàu chai nỉ cả chỉnh lo con nó tiền nữa nó giờ luôn tí và chỉ ba thế nữa nó thì nói nữa nó tí này chỉ nhau xưa về này nhà mới còn nuôi ít nuôi trong còn nuôi lần nào mới nuôi để như quay cho đam cho sầu mạc mà còn trong tiền còn trong lọc bớt phải há lọc mà đây là cảnh của bà con bị sập nhà, nước cuốn trôi tại xã Trung Đồng của huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu. Bản Hô Cẩm của xã Trung Đồng, huyện Tân Uyên. Hiện giờ bà con đang phải chống chọi với những cơn mưa thời tiết bằng cách là dựng nhà tạm. Và một gia đình thì rất nhiều hộ khẩu đó, nhân khẩu đang phải sống trong một túp lều tạm. Đây, mời mong đi bây giờ mong chè mà có tài đó nó mà vậy nó là lo chắp lại tại in nó im mò mà là cho nó mà bó tập bó sọt nó lọ nữa